nằm bệnh viện là coi bác sĩ Khánh Hòa nó có hồi chưa xịt kem á là nó có hát karaoke á. Dạ. Nó cho hát karaoke á. Anh cái giai đoạn đó là cái giai đoạn mà anh mới bị đó, anh dùng 1 tháng bao nhiêu hộp? Tôi không hiểu sao lại gọi cho anh nó. Đâu cũng hai Thôi chờ anh. từng nửa tháng à, một tháng 2 hộp à. Dạ em dùng ít vậy hả? Rồi cái nói khắc phục của anh nói từ từ, nói thời gian mới được bao lâu là anh nói lại thì dễ. Hồi đó coi như là không biết giấc nào, tại vì bệnh cũng nhẹ thôi, nhưng mà tại vì hồi đó là cái bác sĩ nó biểu mình hát karaoke á. Cái tập trung hát karaoke hay là muốn cứ nói miết. Rồi cái nói chừng này tốt đấy. Em đang có cái cách như vậy á, em đăng ký cho họ và họ cứ hỏi biết chừng sao mà có phục hồi không. Em mới có không có, tại vì em là hồi lâu nói mà giờ em nói nó dễ mà em nói người ta nghe cái học lâu em nói đâu được không. Mà cái kem này vô thì hồi đó hồi chưa thâu kem á thì nói nó hơi nó cũng còn đơ. Khó nói mà cũng còn tập dục ấy. Dạ. Mà bây giờ là coi hát karaoke thoải mái luôn. Anh là người ở đâu anh Tư? Ở Khánh Hòa, Ninh Hòa. Ở vùng biển mà. Dạ vùng biển. Vùng biển là nói tiếng cũng khác như đồng bằng. Lai với Bình Định á. Dạ đúng rồi, đúng lai nhưng mà cái vùng biển nó cũng có, còn cái tiếng nó khác hơn cái tiếng đồng bằng á. Đúng rồi. Chú Tư cho hỏi lúc chú Tư bị tai biến 565 á là chú Tư nằm một chỗ hay sao chú Tư? Nằm một chỗ á. Dạ xài thứ ba là chú đi cài đến là giờ xuống chưa? Nằm một chỗ mà cũng đi chăm cứu rồi đi mua ba cái nệm rồi cái massage rồi gì, cái gì ai biểu gì cũng mua đó. Ai biểu gì cũng làm rồi đó, nhưng mà thấy không có được cái gì là cái gì vậy đấy. Anh đi mấy năm rồi? Chị Điểu ơi, cho em giao lưu với anh Mạo một chút. Dạ. Anh ơi, em chào anh. Vâng. Anh dùng kem Phéo ba lâu chưa? Gần 20 hộp á. Mới được 20 hôm nè. Thế anh bị bệnh gì hả anh? Bị tai biến với là sỏi mật. Đau dạ dày. Vâng. Thế anh thấy mới có 20 ngày sử dụng, anh thấy có nó khác không? Nó có biến chuyển gì không? Có đó. Đó 6 hộp là coi như là nó khác nhiều á. Thế chúc mừng anh. Cái kem này thì không thể mình khoa trương cái gì hết, mà nó bằng thực tế người sử dụng cảm nhận thấy. Anh ạ, em giới thiệu với anh và tất cả mọi người là em ở Thơm ở Thái Nguyên. Em là một con người siêu thị bệnh, nhưng mà cái bệnh nặng nhất của em là viêm đa khớp dạng thấp. Năm nay bước sang năm thứ 21 rồi anh ạ. Đây anh này, em nhìn tay em này, cả 2 tay đều như thế, thấy chưa? Nhưng khi dùng cái kem này, bây giờ em nắm được, em múa được cho anh xem đây, đấy, và không bao giờ đau nữa. Đấy anh ạ. Nên anh cứ tin tưởng, anh dùng đi, dùng đúng, dùng đủ, dùng đều và cấm nhiều vào thì sức khỏe của anh nhanh hồi phục. Chị cũng làm rồi anh ạ. Bây giờ mà thôi mà biểu ngưng thì cũng không ngưng đâu. Không dám. Giờ ai biểu ngưng cũng không ngưng. Thực ra là như này nhá, em thì khác anh ở cái chỗ là em bị cái khớp này 21 năm rồi, cho nên em uống thuốc nam từ Nam ra Bắc và các loại bệnh viện lớn ở miền Bắc em đi hết rồi anh ạ. Wow.
cái bệnh viện to nhất là bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đúng không? Em ở Thái Nguyên nhưng em đã từng đi Bạch Mai, bệnh viện E Hà Nội đấy. Còn cái bệnh viện đa khoa Trung ương Thái Nguyên thì nói thật với anh bây giờ em không thể đếm được đấy, báo cáo với anh như thế. Nhưng bây giờ 2 năm nay là không phải đi viện, không phải đi viện, chỉ ở nhà xoa kem thôi, nhiệm vụ chỉ ở nhà ăn uống ngủ nghỉ và xoa kem anh nhé. Vâng.